Ngày thơ đã có cánh đồng, chưa nắng bên bờ sông. Thời tôi chưa biết vâng lời, chỉ biết chơi và cười. Lời mẹ nói không nghe, cho rằng luôn khắt khe. Mẹ nói con trai đừng khóc nhẹ, ngu ngơ chạy theo đám bạn tôi đàn ca. Ấy thế mà khiếu văn nghệ nhất nhà, bạn bè có bao che, câu nào cũng dễ nghe, nó nói hay hơn lời của mẹ. Anh có bao che cho em gì không anh xin? Anh bao che cho em cả đời rồi. Tôi ôm đàn và hát đi xa cùng bè bạn, ước mơ con là vòng quanh thế gian. Tôi vô tình là thế, hay quên gọi là mẹ, mơ của mẹ là thấy con về. Tôi ôm đàn và hát đi xa cùng bè bạn, ước mơ con là vòng quanh thế gian. Tôi vô tình là thế, hãy quên gọi về mẹ, ước mơ của mẹ là thấy con về. Hãy để chú nhân nào. Giờ tôi nhớ những cánh đồng, chưa nắng bên bờ sông. Giờ tôi mới biết vâng lời, thương lắm khi mẹ cười. Giờ tôi muốn lắng nghe, cho dù lời khắt khe. Không biết bao lâu còn có mẹ. Ngày thơ bé ngu ngơ, ai chẳng hay khóc nhẹ. Nay lớn cơ sao lại khóc nhẹ. Giờ tôi muốn lắng nghe, cho dù lời khắt khe. Không biết bao lâu còn có mẹ. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Wow, tự nhiên xúc động quá. Rất xúc động, em như là mẹ của các cháu. Anh cắt cái cảm xúc của em một cái đùi luôn anh Xin. Anh xin lỗi em. Tại anh thấy, anh tưởng là em đang dâng trào cái cảm xúc đó. Nước mắt tôi lưng tròng rồi đây nè. Anh định tiếp sức cho em, ai ngờ anh xin lỗi, trời chết thiệt. Mà em nói thiệt nha, cảm giác đứng trên đây nha, trời thấy được thơm lây luôn á. Thơm lây chứ. Không, dễ thương quá. Dễ thương quá. Gấp 10 sư tình ăn nhí ơi. I love you. I love you too. Chương trình gì đáng yêu vậy nè, tôi làm mấy mùa nữa đi, đừng nghỉ. Mời Gil làm MC nữa. Dạ. Rồi em cũng là giám khảo cố định á. Ủa, ý của em là em sẽ đẩy chị hả? Không có. Có nghĩa là ba anh chị em mình là ngồi. Đón xem siêu tài năng nhí EPG30 thứ năm hàng tuần trên HTV7. Hello, đây là Trấn Thành. Nếu như các bạn yêu thích chương trình siêu tài năng nhí, hãy nhanh tay lên bấm subscribe trên YouTube Vivo TV. Nhớ theo dõi và subscribe nhé. Thank you.